chăm sóc mai vàng trước Tết. Cả năm hối hả với công việc, đến khi trời trở lạnh lại sực nhớ xuân về Tết đến, chạy đôn chạy đáo hỏi han, làm sao cho cây mai vàng có nhiều bông. Vào thời điểm này, muốn làm cho mai vàng có nhiều hoa e rằng không thể được vì đến giờ này mọi việc đã an bày, nụ hoa đã hoàn thành trước đó rồi, giờ đây chỉ trực chờ thời khắc khai hoa nở nhụy. Số lượng nụ hoa nhiều hay ít là hoàn toàn tùy thuộc vào công lao chăm sóc, kỹ thuật nuôi trồng của cả quãng thời gian dài trước đó, từ đầu năm, chứ không phải lúc này. Giờ đây, thời gian còn lại trước Tết này là lo làm sao cho các nụ hoa nở ra đúng Tết với chất lượng tốt nhất. Sơ sẩy một chút thì hoa sẽ nở không đúng Tết, nở sớm hay nở trễ đều là thua thiệt, công chăm sóc cả năm trời coi như bằng không. Một năm, âm 365 ngày chỉ có 5 ngày để phô trương sắc hoa rực rỡ nhất, đẹp đẽ nhất và cái nhất ấy phải rơi đúng vào ngày mùng 1 Tết thật là quá ngắn ngủi cái thời gian đưa hương tỏa sắc ấy. Thế mới biết chơi mai cực kỳ khó. Bởi vậy, muốn cây mai có nhiều nụ để ra hoa rực rỡ đúng vào dịp Tết, ta phải chăm sóc cho cây từ đầu năm. Giờ này là thời điểm dưỡng mai, làm sao cho những nụ mai sung mãn bung ra những bông hoa rực rỡ đúng xuân. Bây giờ, mùa mưa đã chấm dứt, mùa khô bắt đầu. Sự giao mùa này làm cho cây rừng trút lá để rồi đâm chồi khai hoa vào đầu xuân. Cây mai vàng của chúng ta cũng không thoát ra khỏi cái môi trường sinh thái nhiệt độ ấy. Những lá mai dài chực chờ rơi rụng. Vì vậy vào giai đoạn này là tìm mọi cách để lá mai không rụng sớm. Biện pháp áp dụng là giữ ẩm gốc mai bằng cách tăng thêm xơ dừa, vỏ đậu, lá mục phủ lên mặt đất chậu quanh gốc mai. Nếu cần thì che bớt nắng kết hợp với việc tưới nước cho vườn mai, làm cho nhiệt độ và không khí trong vườn thoáng mát, không nóng bức hầm hơi. Cái nhiệt độ đêm lạnh, ngày nóng gắt của những ngày cận kề Tết làm cho không khí khô hanh khiến cho lá mai chóng già dễ rụng. Vì vậy giữ ẩm và thoáng mát cho chậu mai, vườn mai là vô cùng quan trọng. Cần tưới nước thật nhiều vào lúc sáng sớm và chiều mát cho các cây mai. Tránh tưới cà giật bữa đực bữa cái. Nghĩa là không để bất kỳ có sự khô hạn nào xảy ra, nhất là đối với những cây mai có nụ hoa to, rất dễ nở sớm. Đặc biệt vào lúc gần Tết có những cơn mưa đột ngột giữa trưa đang nóng rất dễ làm cho mai nở sớm. Cần mưa tiếp, nghĩa là tưới thêm nước dồi dào, tắm cả cành lá và gốc mai để loại bỏ nước bị nóng lên khi mưa vào lúc nắng gắt, nhất là những cây mai có lá quá già, nụ hoa quá lớn, làm cho gốc mai mát lạnh trở lại. Nên nhớ rằng, làm cho mai nở chậm khó hơn thúc cho mai nở sớm. Tuyệt đối không bón phân, không xới gốc, không tỉa cành. Mỗi tác động ấy vào lúc này rất dễ làm cho hoa mai bung nụ, nở sớm. Chúc các bạn thành công!